Tam Quốc diễn nghĩa, bộ tiểu thuyết lịch sử nổi tiếng của La Quán Trung, từ lâu đã ăn sâu vào ký ức bao nhiêu thế hệ người Việt Nam như một phần tuổi thơ, một kho tàng anh hùng ca sống động. Trong lòng người Việt, hình tượng các tướng lĩnh thuộc nhà Thục Hán của Lưu Bị, từ Quan Vũ oai hùng, Triệu Vân trung dũng cho đến Gia Cát Lượng mưu trí, đều để lại dấu ấn sâu đậm. Không chỉ là những anh hùng trên trang sách, họ đã trở thành biểu tượng của lòng trung nghĩa, trí tuệ và sức mạnh, là trung thần giữa loạn thế, là biểu tượng của trí, dũng, nghĩa vạn toàn. Và nếu nhìn sâu hơn một tầng, ta có thể thấy thấp thoáng trong họ những đường nét rồng thiêng phương Đông. Không phải vì họ là rồng, mà vì họ mang trong mình khí chất của một thời đại sinh ra anh hùng. Một người vung đao như rồng xoáy giữa cuồng phong, một người bạch giáp phi thân, như long ảnh hiện giữa trận tiền, một người quạt lông, áo vải, im lặng như mây, nhưng mưu lược cuồn cuộn như long khí trỗi dậy. Đó là câu chuyện về ba người, ba tinh thần, ba biểu tượng bất diệt của Long hồn Tam Quốc. Trong ngũ hổ tướng anh hùng của Thục Hán, người được tôn kính bậc nhất cả trong sử sách lẫn trong tín ngưỡng dân gian chính là Quan Vũ, hay còn gọi ông là Quan Vân Trường. Ông không chỉ là tướng giỏi, mà là biểu tượng của nghĩa khí và chính trực, của một con người có thể ngã xuống chứ không chịu khuất phục. Và thứ làm nên hình tượng bất tử của ông, một phần trong đó chính là thanh đao trong tay, Thanh Long Yển Nguyệt đao. Quan Vũ đích thân cho rèn cây đao này ngay từ khi mới khởi binh theo Lưu Bị. Ông đặt tên đao là Thanh Long Yển Nguyệt vì hình dạng và khí thế đặc biệt. Thanh long là rồng xanh, biểu tượng của sức mạnh, quyền uy và điềm lành, cũng là linh vật trấn giữ phương Đông trong văn hóa Trung Hoa. Yển Nguyệt là lưỡi liềm cong như trăng khuyết, mô tả hình dáng lưỡi đao cong, mềm mại mà chết chóc, như ánh trăng nghiêng trong đêm. Cây đao huyền thoại này dài hơn 1 mét, nặng đến 82 cân, tương đương 50 kg ngày nay, thuộc nhóm đại đao, trường binh khí, chuyên dùng cho kỵ binh hoặc bộ binh hạng nặng. Một số sách cổ gọi là trảm mã đao, đao để chém ngựa, chuyên dùng để phá trận và sát thương cả người lẫn ngựa địch. Lưỡi đao thường khắc hình thanh long uốn lượn hoặc khảm bằng kim loại quý, khiến đao vừa đẹp vừa uy nghi. Cán đao thường làm bằng thép, rèn hoặc gỗ quý bọc đồng, tạo độ cân bằng khi vung. Chỉ có Quan Vũ, người có sức mạnh phi thường và thân hình vạm vỡ, mới có thể sử dụng thành thạo đao này như một phần thân thể. Đao vung lên như long vĩ chuyển động giữa chiến trường, như thần tướng giáng thế bá khí ngút trời. Mỗi lần chém xuống là một lời tuyên cáo công lý, rạch thẳng giữa thiện và ác. Quan Vũ đã sử dụng đao này chém Nhan Lương, Văn Xú, hai mãnh tướng của Viên Thiệu. Trận Trường Bản, ông cưỡi xích thố và múa đao uy phong lẫm liệt, không ai dám lại gần. Trận chém Hoa Hùng, huyền thoại bởi rượu chưa nguội, đầu địch đã rơi. Sau khi Quan Vũ bị hại, theo dân gian, Thanh Long đao bị thất truyền, rồi trở thành vật thiêng được lưu truyền trong các thần thoại và miếu thờ. Nhưng thứ khiến người đời kính nể không chỉ là đao pháp, mà là cái tâm giữ nghĩa sau mỗi đường đao ấy. Cây đao ấy không chỉ chém quân thù, mà trấn giữ lòng chung. Không chỉ nặng bằng thép, mà nặng bằng danh dự. Dân gian tôn thờ ông là thánh quan, và thờ ông như vị thần bảo hộ công lý. Mà cũng dễ hiểu thôi, bởi chỉ cần thấy thanh long đao dựng đứng, người ta đã cảm nhận được khí rồng trấn áp tà khí, dẫu không nói một lời. Trong những người phò tá nhà Thục Hán, có một nhân vật không cầm gươm, không cưỡi ngựa, nhưng ảnh hưởng của ông trải dài từ quân sự đến chính trị, từ văn chương đến huyền thoại. Đó chính là vị quân sư Gia Cát Lượng, người được hậu thế kính xưng bằng một biệt danh bất hủ, Ngọa Long Tiên Sinh. Ngọa Long nghĩa là rồng đang ngủ, hay nói rộng ra là một vị thần rồng ẩn mình, chưa ra tay nhưng khi cất mình thì rời non lấp biển. Biệt danh ấy không phải tự phong, cũng không phải truyền miệng dân gian, mà bắt nguồn từ chính lời tiến cử của Từ Thứ, một mưu sĩ khác từng được Lưu Bị trọng dụng. Khi rời đi theo lệnh Tào Tháo, Từ Thứ đã khuyên Lưu Bị, trong núi Nam Dương có một người tên Gia Cát Lượng, biệt hiệu là Ngọa Long. Chúa công có được người đó, chẳng khác nào được Chu công thời xưa. Và chính nhờ câu nói ấy, Lưu Bị 3 lần đến Lều Tranh, mưa nắng không ngại, chỉ để thuyết phục vị quân sư lỗi lạc đang ngủ kia hạ sơn. Cái tên Ngọa Long từ đó gắn liền với cả một thời đại, trở thành biểu tượng của trí tuệ ẩn tàng mà thâm sâu, khiêm tốn mà sắc sảo, không khoe mình, nhưng một khi xuất thế thì thay đổi cục diện thiên hạ. Gia Cát Lượng không cần vung kiếm, ông dùng quạt lông để xoay chuyển thế trận. Không cần đánh trận bằng tay, ông bày trận trong đầu, khiến quân địch e sợ không dám manh động. Những kế nổi tiếng như mượn gió đông, mượn 10 vạn mũi tên, không thành kế, đều là minh chứng cho trí tuệ của một vị thân rồng quyền năng, không gầm vang, nhưng khiến mọi cánh chim im tiếng. Và đến tận cuối đời, trong Xuất Sư Biểu,
Ông viết: thần dẫu chết trăm lần, lòng chung vẫn chưa nguôi. Một vị thần rồng, tuy ẩn mình ban đầu, nhưng khi chinh chiến về sau, đã để lại bóng dài ngàn năm trong lịch sử. Giữa những tướng lĩnh vang danh thời Tam Quốc, có một người mang phong thái trầm lặng, ít lời nhưng hành động thì như sấm động giữa trời xanh. Đó là đại tướng quân Triệu Vân, người mà dân gian vẫn gọi bằng một cái tên đầy kính trọng, Triệu Tử Long. Trong văn hóa dân gian, Triệu Vân thường gắn liền với hình ảnh Bạch Long, tức rồng trắng. Bởi cả phong thái lẫn võ nghệ đều toát lên vẻ thanh khiết, dũng mãnh và cao quý. Ông mặc giáp trắng, cưỡi ngựa trắng, cầm trường thương. Mỗi lần xuất trận như rồng trắng hiện giữa trời xanh, ung dung mà bất khả xâm phạm. Và nếu Quan Vũ nổi danh nhờ đao pháp dữ dội, thì Triệu Vân cũng khiến người đời kính phục không chỉ bởi trình độ trường thương thượng thừa. Một lòng tận trung báo quốc, thể hiện qua những hành động im lặng mà vĩ đại. Nổi bật nhất chính là trận Trường Bản cứu Chúa. Khi Lưu Bị thua chạy, phu nhân và con ly tán, hàng vạn quân Tào như sóng trào đổ tới. Một mình Triệu Vân quay ngựa xông vào giữa vòng vây, tìm được và bảo vệ A Đẩu, con trai Lưu Bị, khi mới chỉ là một đứa trẻ còn bọc tã. Ông bế A Đẩu bên ngực trái, tay phải cầm thương, phá liền 7 trại quân Tào, chém tướng không đếm xuể, rồi quay về an toàn. Người đời gọi đó là kỳ tích Bạch Long cứu Chúa, một vị thần rồng trắng đơn độc nhưng dũng mãnh, lao vào giữa biển máu vì nghĩa lớn. Trong một trận khác, khi bị quân Ngô truy kích, Triệu Vân lại đánh chống hư trấn áp địch, dùng tâm lý và dũng khí dọa lui quân truy sát. Không một tiếng khoe khoang, không màng danh lợi, chỉ một lòng hộ quốc, như thần rồng trắng canh giữ sông sâu, một màu trắng tinh khiết và tận trung. Triệu Vân không nhiều lời, cũng không giành công, nhưng từ Lưu Bị đến Gia Cát Lượng, ai cũng tin tưởng ông như người giữ cốt lõi trung thành của Thục Hán. Và cũng như rồng trắng, ông không sống trong hào nhoáng, nhưng tên tuổi tỏa sáng lặng lẽ, cao quý mà không cần rực rỡ. Một người như thế, sống mãi trong lòng dân, không cần tượng đồng, vì tâm huyết ông đã khắc vào lịch sử. Các bạn sẽ chất vấn rằng Tam Quốc không thiếu những hình tượng rồng đầy khí phách khác đấy chứ? Đúng vậy, từ Chu Du, rồng đỏ tài hoa của xứ Giang Đông, Lữ Mông, rồng học đạo, đổi mình giữa chiến trường và học vấn, đến Ngụy Vương Tào Tháo, Hắc Long thống lĩnh thiên hạ, vừa là gian hùng, vừa là thiên tài chính trị. Thế nhưng trong hàng trăm tướng lĩnh và mưu sĩ của ba nước này, kênh xin tập trung vào ba nhân vật bên Thục Hán, vì họ để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng người Việt Nam, có lẽ bởi chất trung nghĩa, chí dũng và tinh thần tận trung báo quốc của họ. Quan Vũ, với thanh long đao như rồng xanh vẫy sóng giữa sa trường. Gia Cát Lượng, thân rồng ngủ trong lều cỏ, chỉ một lần bay lên là thay đổi vận mệnh thiên hạ. Triệu Vân, thân rồng trắng hộ quốc, trầm lặng mà rực sáng trong từng trận chiến sống còn. Ba con người, ba khí chất, nhưng cùng một trái tim trung nghĩa. Họ không chỉ bước ra từ trang sách, mà bước thẳng vào lòng người qua bao thế hệ. Là trung thần giữa loạn thế, là biểu tượng của lòng tận tụy, trí tuệ và sức mạnh, là hơi thở rồng thiêng, thấp thoáng trong từng câu chuyện, từng trang sử, từng ký ức dân gian. Và dù thời đại thay đổi, chiến trường không còn khói lửa, nhưng hình bóng họ vẫn lặng lẽ đứng đó, như tượng rồng khắc trong lòng trời đất, chờ người đời sau ngẩng nhìn, học lấy khí phách, giữ lấy nghĩa tình. Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.